Đã bao giờ các bạn tự nhủ rằng chúng ta chỉ luôn giỏi gồng lỗ hơn là việc chúng ta gồng lãi? Và tại sao chúng ta luôn luôn chốt non? Tất cả những cái điều đó nó phụ thuộc vào tâm lý các bạn, hay phụ thuộc vào cái chiến lược giao dịch của các bạn, hay nó còn phụ thuộc vào bất cứ một cái điều gì khác nữa. Vậy thì ở trong video ngày hôm nay thì mình sẽ dành thời gian để review lại những cái lệnh của mình ở trong tuần, để chỉ ra cho các bạn những cái bài học và những cái điều mà mình muốn chia sẻ để giúp chúng ta có thể gồng lệnh nó sẽ tốt hơn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại Forex, mình là Minh. Và ở trong video ngày hôm nay thì mình sẽ dành thời gian rất là nhiều để review, để xem lại tất cả những cái lệnh của mình ở trong tuần vừa rồi. Nó có những cái lệnh thắng cũng như là nó có những cái lệnh thua. Và từ những cái lệnh đó mình sẽ chắc chắn sẽ chỉ ra cho các bạn được những cái bài học mà mọi người sẽ cần tránh và mọi người sẽ cần vượt qua khi mọi người giao dịch, để làm sao cái kết quả giao dịch chúng ta là một cái kết quả tốt nhất và chúng ta có thể gồng lãi được cái lệnh chúng ta sẽ dài nhất. Và hiển nhiên nó sẽ tránh được những cái trường hợp mà chúng ta bị FOMO, chúng ta bị tâm lý như thế nào, thì tất cả sẽ cùng mình đi qua ở trong video ngày hôm nay. Chúng ta sẽ bắt đầu với cái lệnh của mình ở trong ngày thứ 5 của tuần trước, ngày 16 tháng 12. Và như các bạn có thể thấy ở đây, mình đã quyết định đặt một lệnh sell vàng ở mức giá là 1783 với stop loss là 1789.5. Và mình đã gửi cái thông tin này vào cái nhóm tín hiệu của mình, nhóm private như mọi người thấy. Và nếu các bạn theo dõi nhóm của mình kỹ thì các bạn hoàn toàn có thể nhận ra được cái lệnh này. Và chúng ta hãy cùng mình xem lại tình hình thị trường ở thời điểm đó. Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn vào khung D1. Mình nhận thấy ở đây sau khi vàng xuống đến vùng xung quanh 1750 thì bất ngờ nó xuất hiện một cái cây nến rút dâu tăng lên rất là mạnh. Bởi vì các bạn có thể thấy đây chính là vùng key level trong một cái xu hướng tăng của khung thời gian D1. Điều này cũng khá là dễ xác định, theo mình thấy là như vậy. Tiếp sau đó là một cái cây nến mà chúng ta có thể gọi là một cây nến Marubozu với một cái đà tăng tương đối là mạnh. Ở đây thì chúng ta sẽ nhìn vào khung thời gian nhỏ hơn là khung thời gian H1, chúng ta sẽ thấy xuất hiện phân kỳ tăng của RSI khá là rõ nét tại khu vực quanh cây nến xanh rút dâu này. Và tất cả đều chứng minh cho chúng ta thấy là một cái xu hướng tăng quá là rõ ràng. Nhưng tại sao mình lại có một quyết định sell mà mọi người thường gọi là một cái từ đó là cản tàu như vậy? Và để đưa ra quyết định này thì thực sự mình đã phải quan sát và đắn đo rất là nhiều. Khung thời gian mình phân tích và vào lệnh ở lúc đó là khung M30 và khung M15. Ở M15 thì các bạn sẽ ngay lập tức thấy ý tưởng của mình. Mặc dù giá vàng đang tăng khá là mạnh nhưng nó lại đang tiếp cận lại khu vực kháng cự, hay còn gọi là vùng hỗ trợ cũ của nó tại khu vực 1782, 1783. Thêm vào đó thì ở cả M15 và M30 đều đã xuất hiện phân kỳ giảm khi mà giá liên tục đi lên, nhưng RSI lại đi ngang ở trong một khoảng thời gian tương đối là lâu và RSI nó đang nằm ở trong khu vực quá mua. Như vậy thì cơ sở vào lệnh của mình cũng đã được củng cố thêm và mình hiểu rõ được nguy hiểm của việc mà ăn ngắn ngược với xu hướng đó. Và cái target kỳ vọng lúc đó của mình thực sự nó không phải một cái target dài mà mình chỉ kỳ vọng ở mức là 11 mà thôi. Và sau đó mình sẽ chốt lệnh. Và chúng ta sẽ cùng quan sát đường đi của giá ở thời điểm tiếp theo sau khi mình vào lệnh. Tuy nhiên ở đây nó xảy ra một vấn đề, đó là sau khi mình theo dõi cái lệnh đó trong suốt 2 tiếng đồng hồ, mình chợt nhận thấy là giá vẫn đi khá là dập dình xung quanh vùng 1782, 1781. Và cái thời điểm nó xuống sâu nhất cũng chỉ ở 1781 mà thôi. Mà sau khi mình nhìn thấy ở đây 4 cây nến đỏ liên tục với cái động lượng giảm dần, lực bán ở đây nó còn không quá là mạnh mẽ như lúc đầu nữa. Và ở đây có vẻ nó sẽ không phá được cái đáy cũ của nó. Nên cái quyết định ở đây mình đã phải đưa ra, đó là mình sẽ cắt bớt cái lệnh sell của mình đi. Vì đây một cái lệnh nó là lệnh ngắn, nó không xuống mạnh, nên cảm giác của mình cảm thấy nó là có một cái điều gì đó nó không ổn ở đây. Quả thật là như thế, chỉ sau tầm 1 tiếng thì giá đã có một cái lực bật lên tương đối là mạnh. Tuy nhiên thì do mình đã cắt bớt những cái lệnh này rồi, thêm vào đó là cái lệnh của mình nó chỉ còn số lot, nó không phải là số lot quá là lớn, nên mình vẫn tiếp tục hold giữ cái lệnh này. Trước khi cái giá chạm với stop loss thì mình sẽ không có bất cứ một cái thay đổi gì về cái setup của mình. Và thực sự là nó không có gì quá là căng thẳng ở thời điểm này cả. Thời gian chờ đợi ở đây nó khá là cân não. Tuy nhiên do lúc đó mình có rất là nhiều thời gian theo dõi sát cái đường đi của giá, nên mình đã phát hiện ra ngay được một điều, đó là giá ở thời điểm đó đang bị ép vào cái mô hình cái nêm tăng. Và biên độ dao động của giá đã giảm dần khi đến cái phần cuối của cái nêm, báo hiệu khả năng xuất hiện một cái nhịp giảm điều chỉnh là rất là lớn. Chính vì nắm rõ được các cái mô hình giá nên mình đã nhanh chóng đưa ra được một cái entry mới đẹp hơn, và nó là ở mốc quanh 1787. Và hiển nhiên đối với cái lệnh này thì cái tỷ lệ RR nó sẽ tốt hơn rất là nhiều so với những cái lệnh cũ mà mình đã vào. Hiển nhiên ở đây mình đã đưa ra một quyết định tiếp theo, đấy là mình vào lệnh với một cái số lot lớn hơn gấp 4 lần so với cái lần mình vào cái mốc 1783. Và mình vẫn cho rằng đây là một quyết định đúng. Đến 4 giờ chiều thì giá vàng đã khớp limit của mình và mình đã tiếp tục để giá chạy và mình chỉ theo dõi mà thôi.
Stop loss cho cái lệnh này mình vẫn để ở quanh khu vực 1789.5 và mục tiêu lợi nhuận của mình là 1783. Thì cái mức RR tương ứng ở đây nó rơi vào là khoảng 1.5. Trong thời gian đó thì mình không nhìn đồ thị nữa mà chuẩn bị tắm rửa, ăn tối cùng gia đình. Bởi vì mình nhận thấy một điều đó là nếu mà chúng ta nhìn càng nhiều màn hình, nhìn càng nhiều đồ thị thì cái tâm lý của mọi người sẽ càng dễ bị lung lay. Nên nếu không quá cần thiết thì cái lời khuyên của mình dành cho mọi người là đừng dành thời gian để nhìn đồ thị nữa, mà hãy dành thời gian cho bản thân, cho các bạn nhiều hơn, và nhất là dành thời gian cho gia đình. Các bạn hãy nhớ một điều đó là tiền chỉ được kiếm ra khi chờ đợi chứ không phải khi các bạn giao dịch. Và thời gian đã trả lại cho mình một cái phần quà rất là xứng đáng. Các bạn hãy cùng theo dõi nhé. Các bạn thấy ở đây giá đã chạm vào điểm chốt lời của mình, sau đó mới đi lên. Và mình ở thời điểm này mình đã có tiền. Không phải nhờ cái việc ra vào lệnh liên tục trong cùng một lúc, nên hãy nhớ giúp mình một lần nữa. Tiền được kiếm ra khi các bạn chờ đợi chứ không phải là khi các bạn đang giao dịch. Nhưng các bạn ạ, khi mà chúng ta thắng lợi thì nó sẽ trở nên chủ quan và chúng ta sẽ trở nên mất cảnh giác. Và đến ngay trong cái buổi tối ngày hôm đó thì mình đã phải chấp nhận một cái kết quả thực sự rất là cay đắng khi mà mình đã bị mất đi những cái số tiền lãi mình kiếm được ở trong ngày hôm đó. Bắt đầu với lệnh sell limit vàng ở mốc giá là 1794 và đặt stop loss ở 1800. Mình cũng đã khá là nhanh với thị trường nên khi giá đến cái mức là 1788 và 1789 mình đã đặt một cái lệnh sell trước. Thực ra đây không phải là một cái lệnh sell FOMO đâu các bạn ạ, mà đây là một cái lệnh mà mình quyết định rất là nhanh khi mình đã bắt nhịp với thị trường khi nó xuất hiện một cái lực giảm rất là mạnh ở đây. Và như các bạn thấy đây là kết quả. Nhưng lòng tham mà các bạn, khi mà được 3 giá rồi thì giá đi lên với lực lên cũng khá là mạnh, mình lại tiếp tục mình vào đặt một cái lệnh sell tiếp theo. Nhưng mà đáng buồn thay thì sau đó giá nó lại đi lên tiếp sau khi mình sell ở cái mốc 9192. Điều này làm mình khá là căng thẳng và nói thật lúc đó mình cũng trở nên là mất kiểm soát. Stop loss mình đã tự tiện để nâng lên mức 1802 chứ không giữ nguyên ở mức stop loss lúc ban đầu. Bài học ở đây mình rút ra rất sâu sắc, đó chính là phải biết chấp nhận sai lầm, đừng cố chấp. Khi các bạn càng cố chấp thì thị trường sẽ tát cho chúng ta một cú rất là đau. Và đến sáng hôm sau thì giá tiếp tục vượt lên khu vực 180 và tất nhiên nó đã chạm với stop loss cái lệnh sell của mình tối hôm qua. Đúng thật là rất là đau và rất là chua xót, nhưng mình buộc phải chấp nhận. Mình đã không gồng lỗ nữa, không rời stop loss và các bạn cũng không nên làm những việc đó như mình. Và đặc biệt là cái việc các bạn nâng stop loss lên hay là tháo stop loss ra sẽ đem lại cho các bạn một cái mức rủi ro rất là lớn. Ngày hôm sau, ngày thứ 6 là một ngày cuối cùng ở trong cái tuần giao dịch. Và cảm giác của ngày hôm đó thì thực sự mình rất là tệ và rất là chán nản khi gặp một cái chuỗi thua rất là lớn ở trong cái ngày hôm trước. Tuy nhiên thì mình nhận thấy rằng mình không thể nào mình dừng lại ở đó, mình không thể nào mình chấp nhận mình thua cuộc với thị trường với một cái lệnh mà nó không xứng đáng như vậy. Và mình luôn nghĩ một cái điều rằng đấy thực sự nó chỉ là một cái ngày giao dịch tồi tệ của mình thôi, chứ nó không phải là một cái tuần giao dịch tồi tệ. Nên ngay lập tức sau đó thì mình đã theo dõi, dành thời gian để xem lại đồ thị, dành thời gian để xem lại tất cả những chỉ báo từ buổi sáng để tìm ra một cái setup tốt hơn để giúp mình có thể gỡ lại đâu đó những cái lệnh mình đã thua ở trong ngày hôm trước. Và một lần nữa mình nhận ra rõ ràng hơn bao giờ hết, đấy chính là cái việc chúng ta stop loss thì đúng là nó mất tiền thật, nhưng nó sẽ giúp cho chúng ta có một cái nhìn nó sẽ rõ hơn về thị trường, chúng ta sẽ không bị cuốn theo những cái lệnh cũ của chúng ta và chúng ta sẽ cảm thấy thoải mái hơn, chúng ta sẽ cảm thấy mọi việc nó sẽ trở nên là nó sẽ rõ ràng hơn. Cả một buổi sáng mình dành để theo dõi thị trường và để lên kế hoạch, và tất nhiên đến buổi chiều nó xuất hiện ra một cái entry rất là đẹp. Đó chính là vào lúc 2 giờ chiều thì mình có đặt một cái lệnh sell limit ở giá 1812 với stop loss ở 1819. Cái điểm take profit kỳ vọng của mình là quanh mốc là 1800 và 1794. Thì ở đây nhiều bạn sẽ có một cái thắc mắc, đó là khi mình vào lệnh này trong một cái xu hướng tăng trước đó đang rất là mạnh, và ở đây không có bất cứ một cây nến đỏ đảo chiều nào trong cái biểu đồ H4, liệu rằng đây có phải là một cái lần nữa mình sẽ quyết định cản tàu và sẽ thất bại hay không? Nhưng nếu nhìn ở một cái góc độ rộng hơn, khi các bạn thu nhỏ cái đồ thị lại và chúng ta có thể vẽ ngay được một khu vực kháng cự khá là mạnh. Các bạn thể nhìn thấy ở đây giá bị từ chối rất là nhiều lần, 1, 2, 3, thậm chí đến 6, 7 lần. Và hiển nhiên đây chính là một mức key level giảm quan trọng ở trong khung H4. Phe mua đang cố gắng đẩy giá lên rất là nhiều lần. Tuy nhiên sau đó thì cái kết quả nhận lại là đều là những kết quả thất bại. Duy chỉ có một lần ở đây là giá phá lên được, nhưng không lâu sau đó thì giá lại tiếp tục tụt xuống dưới cái vùng này. Và đây là một cái điểm nhấn rất là quan trọng trong cái phản ứng giá lúc đó, chính là một cái cú phá vỡ giả đã được hình thành, và nó đã giúp mình xác minh được cái vùng này là một vùng khá là uy tín. Hay nói cách khác, đây sẽ là một cái vùng cản khá là cứng.
Chính vì những cái lý do đó nên mình đã tin rằng lần này phe mua rất khó để đẩy giá nó vượt qua được cái ngưỡng 1800 ở khu vực này. Quay trở lại với lệnh của mình, và trước thời điểm vào lệnh thì khi cây nến H4 này đóng, mình nhìn thấy được là đang có sự suy giảm động lượng từ phe mua khi giá liên tục tạo ra những cây nến với phần thân nhỏ hơn và phần râu dài hơn. Mà ở đây đặc biệt là khi ở gần vùng hỗ trợ và kháng cự như thế này, mình có thể khẳng định thêm quyết định vào sell của mình ở thời điểm đó là hoàn toàn hợp lý và hoàn toàn có cơ sở. Mình đặt lệnh sell như các bạn đã thấy ở trên màn hình với cái tỷ lệ RR tương đối đẹp, đó là 1,2,5. Tuy nhiên đến tầm cuối giờ chiều, khi mà đã chứng kiến giá giảm liên tục 2 cây H1 khá là mạnh, kết hợp với đó là RSI ở cả 3 khung M30, H1 và H4 đều đã nằm ở trong khu vực quá mua rồi, nên mình lại có một quyết định lần nữa khá là vội vàng, đó là sell lập tức ở khu vực dưới này. Entry vào lệnh ở lúc đó sẽ là khu vực 1808.5 với stop loss là 1810.5, và kết quả là như sau. Như các bạn có thể thấy, ngay sau khi mình vào lệnh thì giá vàng đã nhanh chóng tụt về mốc 1806, 1807, đã đủ tỷ lệ RR là 11, và mình cũng đã thông báo với mọi người cắt bớt những cái lệnh với entry không đẹp đi. Nhưng vẫn có những các bạn nhắn tin trong nhóm kêu là cái lệnh đó bị thua lỗ. Thì ở đây mình cũng thực sự rất là nhận lỗi về bản thân khi mà mình đã không kiểm soát được cảm xúc, và mình đã trở nên khá là FOMO, khá là kiểu ham muốn đấu tranh với thị trường để chúng ta nhảy vào sell một cái lệnh sớm hơn khi mà nó chưa đến cái setup của chúng ta. Và cái kết quả của cái lệnh đó thì chắc không phải nói nhiều, mọi người cũng đoán ra được, đấy là cái lệnh đó nó bị stop loss. Và dù gì nữa thì mình cũng rất là xin lỗi vì cái lệnh này, và do cái tâm lý và cái xử lý của mình lúc đó nó không được tốt. Nhưng dù sao nữa thì mình vẫn nghĩ chúng ta là con người, chúng ta sẽ vẫn có những cái sai lầm, nhưng cái chính là chúng ta sẽ tìm cách để chúng ta đứng lại sau những cái sai lầm đó. Chứ không có ai là một trader hoàn hảo có thể tự tin nói rằng tôi đánh 100 lệnh, tôi thắng cả 100 lệnh. Và đấy là một cái bài học thực tế mà mình rất là đau lòng. Đó chính là gì? Khi mà các bạn vào lệnh thì các bạn đừng nên FOMO, và các bạn đừng cố gắng để bạn tranh đấu được với thị trường. Và nếu mà các bạn cố gắng để đua theo thị trường thì kết quả sẽ là kết quả rất là tệ, có thể khiến cho tài khoản bạn trở nên thua lỗ rất là nhiều. Bởi vì thị trường nó luôn biến động rất là nhanh và rất là mạnh. Nếu các bạn không theo dõi kịp thì có thể các bạn sẽ bị mất cái điểm các bạn chốt được cái lệnh đó, thì nó sẽ rất là tiếc. Và ở trong cái trường hợp này là cái câu chuyện của mình, cái lệnh đó của mình có lãi rồi, nhưng mà sau đó thì mình lại không chốt, nó lại trở thành một cái lệnh lỗ ngược. Các bạn hãy cùng xem lại cái lệnh này với mình nhé. Paying commission to buy stocks is like getting a red card at the start of the match. And I don't like red cards, and I also don't like red in investments. But this is nice. Choose XTB and invest in stock CFDs with zero commission. XTB, real stocks, zero commission. Như các bạn đã thấy, sau khi bị stop loss ở cái lệnh vừa rồi, giá lại tiếp tục đi lên. Mình một lần nữa bình tĩnh đợi khớp cái lệnh sell limit của mình, cái mốc quan trọng và cái mốc đẹp hơn đấy là 1812 và 1813 trước đó. Và sau đó thì giá đã đi xuống cực mạnh, đã đến gần cái mức chốt lời của mình, tức là mốc 1796. Tuy nhiên thì tại cái thời điểm này mình đang theo dõi thị trường và mình nhận thấy được những cái điều như sau. Đó là thứ nhất, giá vàng đang thể hiện sự từ chối rõ rệt ở cái vùng kháng cự là 1807 và 1809. Khi mà chúng ta thấy trước đó là hàng loạt những cái cây nến với động lượng giảm dần, và nó kết thúc bằng một cây nến pin 3 với phần râu nến rất là dài. Điều này chứng tỏ rằng phe mua đã thất thế trong việc tấn công phe bán để đẩy giá tiếp tục đi lên. Và kết quả là phe bán đã ngay lập tức chớp thời cơ và trở nên mạnh mẽ hơn, tiếp tục đẩy giá nó đi xuống. Và áp lực bán rất là lớn tại cái thời điểm này. Cái điều thứ hai mình nhận ra được đó là ở dưới mức kháng cự 1807, 1809 thì khu vực hỗ trợ của giá tiếp theo gần nhất sẽ là từ 1786 đến 1789. Nên cái việc chốt lời 1796 như dự kiến ban đầu của mình có vẻ là chưa ăn được trọn con sóng giảm của cái xu hướng lần này. Vì thế mình đã quyết định thực hiện việc là gồng lời. Khi mà giá nó qua cái mức là 1805, mình đã rời stop loss về chính khu vực này để đảm bảo rằng dù giá có đảo chiều đi lên đi chăng nữa thì mình vẫn có lãi tới 7 giá tương ứng với 70 pip vàng. Và cái tỷ lệ RR nó sẽ là 11. Và đồng thời mình cũng sẽ đặt điểm chốt lời tại mốc 1786. Và đây ở trên màn hình là kết quả của mình. Tổng cộng là được 270 pip, và nếu bạn nào đánh 0.1 thì số tiền lãi sẽ gấp 10 lần như thế này. Và những cái lệnh to hơn thì mình đã chốt ở trước đó và mình chỉ gồng lại những cái lệnh nhỏ hơn mà thôi.
Và như các bạn đã thấy thì thị trường sẽ luôn dành cho các bạn rất là nhiều cơ hội và rất là nhiều những cái lệnh để các bạn thể kiếm được lợi nhuận. Tuy nhiên là chúng ta có đủ kiên nhẫn để chúng ta có thể chờ đợi đến khi những cái điều kiện đó nó xảy ra hay không, hay chúng ta sẽ nhiều khi chúng ta sẽ lại FOMO và chúng ta sẽ đi lại trước thị trường. Đôi khi cái lệnh đẹp nhất sẽ là một cái lệnh mà chúng ta sẽ cần thời gian chờ đợi để nó đi đúng theo cái xu hướng mà chúng ta đã đề ra ban đầu, và chúng ta sẽ có lãi bằng cái việc là chúng ta chờ đợi một cách có cơ sở. Và một lần nữa mình muốn nhắc lại, vậy thì có cơ sở ở đây là gì? Đó chính là khi mà chúng ta thấy giá tiếp tục còn có xu hướng tăng lên hoặc là xu hướng giảm đi và nó đi theo đúng cái nhận định của chúng ta, thì đi kèm với đó cách chúng ta quản lý vốn, cách chúng ta chốt lời, cách chúng ta nâng cái điểm TP, cũng như là cách chúng ta đặt stop loss một cách nó hợp lý và một cách hoàn chỉnh, thì nó sẽ giúp cho chúng ta gồng cái lệnh chúng ta sẽ tốt nhất. Và mọi người hãy lưu ý giúp mình với câu nói mà mình rất là tâm đắc, đó chính là tiền chúng ta kiếm được không phải từ cái việc chúng ta giao dịch, mà từ cái việc chúng ta sẽ chờ đợi, bao gồm chờ đợi một cái điểm đẹp để chúng ta giao dịch, bao gồm chờ đợi cho đến khi cái lệnh của chúng ta đạt cái mức TP của chúng ta. Và nó đi kèm với việc là bao gồm chúng ta chờ đợi cho việc là giá nó chạm stop loss, chứ chúng ta đừng nên chúng ta nâng hoặc chúng ta hạ, hay là chúng ta tùy tiện chúng ta bỏ cái stop loss của chúng ta đi. Và trên đây là toàn bộ những cái nội dung mình muốn chia sẻ với mọi người trong video ngày hôm nay. Và rất là hy vọng những cái lệnh thực tế, những cái câu chuyện thực tế của mình sẽ giúp các bạn hiểu rõ hơn về thị trường và sẽ giúp cho các bạn có thể có được những cái lệnh giao dịch sẽ tốt hơn trong thời điểm trong tương lai. Và một lần nữa cảm ơn mọi người luôn dành thời gian theo dõi Em Forex và hẹn gặp lại mọi người trong video lần sau. Xin chào.